Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của Thoan. Ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng chân vịt nhún. Đây là cái sản phẩm mà mình đã nhún từ cái chân vịt nhún đó. Nó khá là đều đẹp và rất là nhanh. Đây là cái chân vịt nhún này các bạn. Các bạn có thể mua cái chân vịt này ở trong các cửa hàng vật liệu máy may, hoặc là cũng có thể mua ở trên mạng. Bây giờ mình sẽ lắp nó vào nhé. Các bạn vặn ốc cho thật chặt. Sau đó nâng chân vịt lên, ấn cho cái chân vịt trũi xuống và bắt đầu vặn ốc. Tiếp đến chúng ta sẽ vặn cái đồng tiền chặt. Và sau đó thả chỉ hết cỡ, cho chỉ đưa hết cỡ. Bây giờ mình sẽ may thử nhé. Tùy vào cái chất liệu của kép vải khác nhau thì cái độ nhún nó sẽ khác nhau. Bởi vậy nên là các bạn trước khi may các bạn sẽ phải may thử và điều chỉnh cái đồng tiền cũng như là cái chân vịt cho nó phù hợp với lại cái nhu cầu sử dụng của mình. Subscribe